Hôm nay cùng mình dịch mẫu túi phong cách dây trâu này. Sức chứa của túi có thể đựng vừa khăn giấy, son môi, tai nghe và các vật dụng nhỏ khác. Mẫu sử dụng len Susan 4. Kìm móc 4 ới, 0mm và chập đôi sợi khi móc. Cuốn len quanh ngón tay để tạo vòng tròn ma thuật. Đưa kìm móc qua vòng tròn và kéo len qua. Móc 2 mũi bính để làm mũi cao hàng không tính là một mũi. Tiếp theo, móc các mũi kép đơn vào trong vòng tròn. Vòng len qua kim, đâm kim vào vòng tròn. Kéo len qua. Rút len qua 2 vòng chỉ mỗi lần trên kim. Đây là mũi kép đơn đầu tiên. Người mới bắt đầu có thể đánh dấu vào mũi đầu tiên này. Tiếp tục móc thêm 13 mũi kép đơn vào vòng tròn. Tổng cộng hàng thứ nhất có 14 mũi kép đơn. Sau khi móc xong 14 mũi, kéo chặt sợi len để thu nhỏ vòng tròn. Móc mũi rời vào mũi đầu tiên để kết hàng. Đặt đoạn len thừa lên kim để móc dấu sợi. Móc 2 mũi bính làm mũi cao hàng không tính là mũi. Hàng 2, mỗi chân mũi móc một mũi tăng kép đơn. Mũi tăng kép đơn, tức là móc 2 mũi kép đơn vào cùng một chân mũi. Móc mũi rời vào mũi đầu tiên, rồi lên 2 bính. Hàng 3, móc lần lượt 2 mũi kép đơn trước. Móc 1 bính, cùng 2 kép đơn và 1 bính tính là một nhóm. Lặp lại móc như vậy tổng cộng 14 nhóm. Sau khi hết 14 nhóm, đừng quên mũi bính cuối cùng. Móc mũi rời vào mũi đầu tiên rồi lên 2 bính. Hàng 4, trước tiên móc 2 mũi kép đơn. Đánh dấu vào chân mũi đầu tiên. Tại vị trí mũi bính của hàng trước, móc một mũi tăng kép đơn. Cùng 2 kép đơn và 1 mũi tăng kép đơn là một nhóm. Lặp lại móc 10 nhóm như vậy. Sau 10 nhóm, móc thêm 2 mũi kép đơn nữa. Móc 1 bính rồi cắt len. Để lại 4 mũi bính cuối không móc vào. Quay lại vị trí có đánh dấu để bắt đầu móc hàng mới. Đâm kim vào mũi đầu tiên, móc 1 bính. Hàng 5, trước tiên móc 1 mũi đơn. Đưa kim qua chân mũi và kéo len lên. Bỏ qua một chân mũi, móc 1 mũi đơn vào chân kế tiếp.
Bỏ qua một chân mũi, ở chân tiếp theo, móc 5 mũi kép đơn. Cùng một chân mũi móc 5 mũi kép đơn. Bỏ qua một chân, móc một mũi đơn vào chân kế tiếp. Tiếp tục bỏ qua một chân và lặp lại quy luật cho đến hết vòng. Bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo. Một mũi đơn. Móc mũi rời vào mũi cuối, lên một bính rồi cắt len. Sử dụng kim khâu len để giấu các đầu chỉ thừa. Làm tương tự để móc mảnh thứ hai của túi. Mảnh thứ hai chừa lại một đoạn dây dài để khâu. Áp hai mặt cháy vào nhau, khâu vắt qua cạnh của nửa chân mũi. Tại vị trí gần miệng túi, khâu thêm vài mũi để cố định. Cố định chắc chắn. Khâu đối xứng từng mũi một cho đến mũi cuối cùng. Mũi cuối cùng cũng khâu thêm vài lần. Giấu sợi len thừa vào bên trong túi. Phần nắp túi, từ hàng 1 đến hàng 3 móc giống như thân túi. Móc mũi rời vào mũi đầu tiên, lên một bính làm mũi cao hàng. Đầu tiên móc một mũi đơn. Bỏ qua một chân mũi không móc. Tại vị trí tiếp theo, móc 5 mũi kép đơn. Bỏ qua một chân, chân tiếp theo móc một mũi đơn. Tại vị trí mũi bính, móc 5 mũi kép đơn. Bỏ qua một chân, chân tiếp theo móc một mũi đơn. Tại vị trí mũi bính, móc 5 mũi kép đơn. Bỏ qua một chân, chân tiếp theo móc một mũi đơn. Lặp lại quy trình này cho đủ 11 nhóm. Móc xong để lại một đoạn dây dài để khâu. Khâu nắp túi vào phần thân túi. Khâu đâm qua cả hai cạnh của chân mũi. Lắp thêm một chiếc cúc định hình. Vậy là chiếc túi móc đã hoàn thành rồi.